ngày nghỉ lễ mà không có được nghỉ các bác ạ. Đấy, sống ở Phú Yên là vất vả lắm. Sáng thì vợ em nó bắt em đi hái lá sắn. Bây giờ về là nó bắt phải vò lá sắn. Con đừng lắc lắc như thế mà chóng mặt con. Cái công đoạn làm cái món lá sắn này nó hơi phức tạp một chút, là các bác phải vò nó mềm ra để cho nó ra hết cái nhựa của nó nhá, không có ăn nó sẽ bị say. Ủa lá sắn nếu mà bỏ nhựa ăn say à? Nếu mà con để như thế này là về ăn, con nấu luôn là ăn giống như kiểu mình ngộ nấu độc. thì ngộ độc. Đúng đấy một đấy. Xong rồi còn cái lá nhựa nó lan ra nước hả bố? Đúng rồi. Còn cái lá non là mình để riêng ra. Đấy, đây là củ cốm non đây. Non. Con phải đó, đây con để đấy, để thế này nhìn là dễ. Đây là vò công đoạn nữa cơ, con như quay thoải mái đi, chưa đừng tắt vội. Đấy, công đoạn là khi nào mà cái này nó phải ra nhựa và nó mềm, nó xoăn lại, con đừng có lắc lên lắc xuống mà mọi người xem sẽ chóng mặt. Không lắc. Là đấy, con ngồi con như thế thì ai mà xem được cái gì. Rồi, ok, rồi chắc tay vào, hạ tay xuống. Chắc chắn 100%. Bình tĩnh. Rồi, ok, được rồi bạn. Mọi người xem công đoạn làm lá sắn. Xong rồi tí nữa là còn phải làm nhiều công đoạn nữa. Nhưng cái thế đây bây giờ phải nếu vò xong này phải hầm nước lá sắn luôn à? Đúng rồi, xong con vò xong như thế này con sẽ phải đun. Lá sắn ăn với gà sao vậy? Luộc ấy. Con để đây. Nếu ăn tự chỉnh cho nó vừa mắt. Con đừng chỉnh nữa, con để yên bố chỉnh như thế là được rồi. Con chỉnh nữa là không xem được. Cái này luộc đến khi nào mà nước nó trong veo thôi. Cái luộc cái này ra xong tí nữa cái nước cái nhựa của cái lá sắn này nó có mùi ngái mọi người chúng ta phải luộc đấy, đun luộc thật là nhiều nước vào thì khi nào nó trong veo thì mới được. Có thì nhiều nơi ví dụ như ở người ta bảo luộc xong thay nước nhiều lần nó luộc xong thay nước chứ không phải là luộc nhiều lần, không phải là luộc lâu. Có những nơi nhé thì ở chỗ mình đang sống thì người ta ăn với quả cà dại. Cái quả cà dại đấy thì hôm nay mình ngặt rồi nhưng mà mình chưa tin tưởng lắm cho nên mình không ăn. Thế còn cái quả cà dại đấy nấu với cả cái hoa đu đủ đực với lá sắn, ba cái loại này nấu vào nó sẽ ngọt vô cùng luôn, không đắng, mặc dù là cái hoa đu đủ nó rất là đắng, nhưng mà khi mà ba cái ông này nó kết hợp với nhau thì là một món ăn cực kỳ ngon. Đấy là em nói thế. Các bác nào mà youtuber thì lấy cái ý tưởng đấy mà làm. YouTube của em thì đa phần là youtuber, creator thì người ta làm, người ta vào đăng ký kênh, chứ còn em chả thấy được bác nào follow người xem bình thường. Bố sao đây là cà dại mà sao bố cần phải đề phòng? Bởi vì cà dại là nó có độc. Đây là bố lấy. Con lấy đi. Quả cà dại Rơi là tà này. bỏ cái đấy bỏ. Đây là quả cà dại, nhưng mà thực sự là hôm nay có mấy anh bảo là ăn phải cẩn thận, cho nên là mình nghĩ đây là vẫn chưa phải là cái quả cà để ăn được. Cái quả cà kia nó nhỏ hơn. Hôm mình cũng đi rồi nhưng mà mình chưa tin tưởng cái quả này lắm cho nên mình không ăn. Mọi người khi nào mà đi lấy quả cà dại thì nhớ phải hỏi người dân địa phương, người dân bản xứ ấy, người ta chỉ cho nhá. Đấy, xong rồi nấu lẫn với cả cái loại này. Đây là cái ớt chim ỉa. Đợi em tí. Này bố ơi. Con nước cao cái máy lên bình thường nếu mà làm con đưa nhẹ thôi, một chóng mặt. Bình thường nếu mà làm đây, đấy ớt chim ỉa. Đấy, con để cao tầm bình này thường nếu mà làm rau thì sợ rau nát, mà sao cái vỏ như này không sợ nát à? Cái rau sắn này nó không phải là không sợ nát mà con phải có sự khéo léo. Nếu không con vò một tí là nó nát vụn ra, còn gì là rau. Nát vụn ra xong nó phải chảy nước nữa chứ. Nó đây là cái rau này con phải làm sao nó khéo mà cái rau nó vừa mềm, nó dẻo mà nó lại dập ra
như thế này để ăn cái rau nó không bị dai. Cái này Đấy, nấu 3 cái thứ đấy, chỉ cái cần này- nấu 3 cái món thế thôi, không cần gì nhiều. Nhưng mà hôm nay thì em không làm theo món ở đây mà em làm theo cái món ở Phú Yên, nhưng mà em lại làm theo cái món con cơm thẳng đây, làm theo món lá sắn ở Phúc Thọ với cả ở trên Sơn Tây á, nấu lá sắn với cả cá đồng. Thế thì em nấu cái lá sắn này với cả cá quả và xương sườn đấy các bác ạ. Đảm bảo nếu mà các bác nào mà hôm nào mà ăn mà khó tiêu ấy thì đảm bảo ăn xong cái bát này thì thôi thì cuộc đời chúng ta nó là cái bụng nó sọc đi để bao nhiêu luôn đấy, nó không khác gì chúng ta đưa cái nút rác vào trong ruột của mình để rửa ruột ạ. Nó ngon lắm các bác ơi. Đấy, em chỉ lấy ý tưởng thôi, cho em cũng không quay cái clip mà em làm món lá sắn đâu, để cho mọi người cùng search những cái clip khác ai làm. Em chỉ lên ý tưởng thôi. YouTube của em là chỉ có ý tưởng thôi, thì mọi người có rất nhiều cái nhà sáng tạo người ta sẽ làm theo cái ý tưởng đấy, chứ em không phải là dạy nấu ăn, cho nên là nó khó, không bài bản chuyên nghiệp, mà em ăn theo cái cách sống của nhà em ở Phú Yên. Có gì ăn đấy thì em up lên để cho mọi người cùng vui thôi. Ai thấy thích có thời gian rảnh tò mò mà cái món này được mình cũng thử làm thì có thể là xem của nhà em, hoặc là có thể lên YouTube mình search những cái món mà người ta làm theo cái đúng cái kiểu khẩu vị đấy. Hoặc bác nào cần nấu mà thấy nó có vị gì đó nó khác hay cần hỏi thì cứ comment vào đấy để em có biết thì em sẽ giải đáp. Đấy, còn cái gì nữa không nhỉ? còn một đống trong thùng. Còn đây là cái lá. À đây em lại quên để em nói với các bác này. Con cứ giữ nguyên đấy, con đừng có giật lên con. Đây là những cái lá bánh tẻ. Cái lá bánh tẻ này á, thế thì ở ngoài Bắc thì người ta hái nguyên một cái cành như thế này. Đó, hái nguyên cành. Thế thì còn cái ngọn non như nhà em đây, cái ngọn non này nếu như mình cùng vò vào đây nó sẽ nát vụn đi. Đến lúc mình đổ nước đi là coi như cái này bỏ đi hết. Cho nên em để riêng. Cái này em để riêng, tí em cho vào sau. Thế thì ở nát vụn thì thành ăn bã. ở Phú Yên nhé, bà con ở Phú Yên ấy thì sẽ đi ngắt cái lá này, rồi ngắt về xong rồi bắt đầu giã ra các bạn ạ, giã ra rồi luộc đi, bắt khô luộc đi. Đó, hoặc là có thể người ta muối dưa nữa. Cái này thì ở ngoài Bắc cũng muối dưa, nhưng em ăn tươi cơ. Muối dưa thì nói chung là nó hơi kỳ công đấy, nhưng em không có làm. Muối dưa em muối được rất là ngon, ăn dưa sắn nó thơm chua lắm. Giã ra thì nấu với cả đấy cà dại này, hoa đu đủ đực. 3 món này là đặc sản nha các bác nhé. Đến Phú Yên mà đến mùa lá sắn, các bác đến những cái quán hoặc cái nhà hàng nào ở Phú Yên Sơn Hóa đó, khu vực đó thì người ta nấu rất là chuẩn luôn. Các bác gọi cho em một bát canh nấu lá sắn đúng với cả cà dại và hoa đu đủ đực các bác nhá. Bởi vì hoa đu đủ đực ở Phú Yên này em vô cùng nhiều và rất là rẻ. Ngoài ra nấu với da trâu, măng chua đó, với ớt xanh. Nói chung là không ăn cay là không ăn được, bởi vì cái gia vị ở đây là đa phần là nấu lẫn ớt xanh, thỉnh thoảng mình gắp lẫn cái thôi kéo được cả chùm ớt xanh vào mồm luôn á. Đấy thì nếu mà mình ở ngoài Bắc vào ăn thì nói với nhà hàng là cho ít ớt thôi, hoặc là không bỏ ớt. Nhưng mà không bỏ ớt thì nó sẽ không ngon. Tức là ăn cái quả ớt xiêm này á, ớt chim biển này, nó chỉ tê đầu lưỡi thôi, mà nó không có cay rát bỏng mồm giống như ớt đỏ ngoài Bắc mình đâu. Đấy, cho nên các bác là đi mà có các trẻ em thì nhớ bảo người ta là cho ít ớt thôi, đừng cho ớt. Con nhà em không ăn được ớt, đi đâu cũng phải là làm mắm riêng. Bởi vì cũng chả cần thiết là phải cho các cháu ăn quen cái cay làm gì, sau này tự lớn nó điều tiết. Còn bây giờ cứ phải để cho nó ngon cái mồm nó đã. Người lớn thì ăn càng cay nó càng ngon. Cái ớt đấy ngon lắm các bạn ạ. Bây giờ nhỏ mà tập ăn ớt xanh sưng ngõ. Sưng ngõ mà.
chả cần thiết mà hại dạ dày, trẻ con nó chưa có đề kháng được. Chú ớt này mới ngon này. Ớt này hôm nay ngon quá, nay em đi rừng em hái được. Chú ớt đấy. Có chim ỉa nghe nói là Mà cái lá, cái tổ cái gì? Cái lá sắn này các bạn. Đợt này trồng em thực sự là cái trồng cái cây sắn này em nói thì nhiều khi các bác có những bác bảo em nói bậy đấy. Nhưng mà thực sự em phải nói để các bác là khi ăn cái lá sắn này nhá, các bác cũng phải lưu ý. Thứ nhất là trồng cái cây sắn này là người dân mình ấy là sẽ phải là lúc đầu tiên trước khi trồng sắn thì là người ta sẽ phải phun thuốc diệt cỏ, sau đó người ta mới trồng sắn lên, người ta là phun thuốc sâu xong rồi lại đi cắt cỏ. Rồi nhện đỏ nghĩa là phun rất nhiều để đến lượt thu hoạch được củ sắn lên ấy. Thì em nghĩ là kể cả là dân ở đây không phải ai người ta cũng ăn là sắn này đâu, bởi người ta sẽ trồng riêng cái luống sắn để ăn riêng, không có đụng đến thuốc sâu thuốc cỏ đâu các bạn ạ. Còn sắn này là không phải là cứ thế mà ăn đâu đó. Cho nên là kể cả cái củ sắn mình đi mua về và luộc ăn nhiều khi em cũng ái ngại lắm, chỉ có trồng riêng một khóm đấy thì mình ăn thôi. Đấy em nói biết như thế bởi vì thực ra là nhà em cũng có người trồng sắn mà. Em nói sai thì các gì bác bỏ qua, nhưng thực sự nhà em trồng nó là như thế, và tất cả cái khu cánh rừng chỗ nhà em trồng sắn ấy đều làm như thế, bởi vì không làm như thế là sâu nó sang ngay lập tức. Mình không phun thế, nhà khác bị sâu nó bò sang cái đám rẫy nhà mình luôn. Đấy. Thế nếu mà không phun thuốc như thế cây nó sống được không? Không phun thuốc chết đấy. Không ra củ. Đấy hôm nay con không nhìn thấy ra bên cạnh cái đám sắn này á, cây nó rũ hết luôn, nó đỏ ửng, éo uột lên đấy. Cũng không lại. Mà người ta bơm thuốc rồi đấy. Tuần vừa rồi đi qua đấy bơm thuốc mà người ta bảo em tránh ra đi, gió nó tạt, anh phun thuốc sâu nó độc. 2 tuần rồi. Nó được 2 tuần thì ít đâu, không phải là không đâu. Đấy. Đây là ớt chim ỉa. Cái ớt này thực ra thì em cũng thử trồng, nó rất là hơi khó trồng. Tại vì mình nổi trên rừng chứ còn gieo hạt thì Chắc không biết gieo hạt như thế nào đâu, nhưng cái ớt này nó đặc điểm của nó là nó lại chín nhanh lắm. Nhưng mà cái ớt này là chả ai trồng đâu. Con chim nó ỉa nên nó ăn đâu nó ỉa đấy thôi, nó mọc lên. Chứ còn cũng có nhà trồng chứ không phải không, nhưng mà không phải là ớt để chuyên trồng. Nhìn này thôi nhưng mà ăn không quen là gọi là giống như mình gọi ớt gió, ngày xưa gọi là ớt gió. Cũng có ngoài Bắc cũng có. Cay. Nhưng á cái ớt này nhá, nó không rát mồm nhưng nó cay, nhưng nó lại có mùi vị thơm của cái quả ổi các bạn. Cho nên là hôm em đi rừng ấy là em nghe thấy tiếng chim chào mào nó kêu. Thế em bảo chắc chắn là ở đây là có cái ớt, bởi vì nó kêu rất là đứng im, nó kêu quýt quýt, nghĩa là nó đang ăn tranh nhau ấy. Nhưng mà thế là mình tìm là mình thấy là có một bụi đúng cái khu bọn chào mào nó đứng. Mà về mình ăn thử cái quả ớt này thì thấy là nó cay, nó hăng nhưng mà lại có mùi ổi chín. Đó, mùi ổi chín. Ngon. Cũng là như ở chợ người ta cũng trồng các bạn. Ở chợ người ta trồng nhưng mà người ta đem ra chợ người ta bán. Nhưng cái trái này nó to gấp đôi trái này. Mà ăn nó cũng cay, nó không có mùi gì, nó chỉ cay tê thôi. Chứ còn nó không có mùi thơm giống như cái ớt chim ỉa này đâu. Con muốn ăn ớt để con trải nghiệm thử. Đây con có thể ăn đi này. Sáng nay bố mẹ ăn bánh mì đấy. Đây, sáng nay bố Bố mẹ bỏ vào đường bố mẹ ăn luôn à? Không rửa. Cần gì phải rửa? Trứng rừng cần gì? Kệ nó dính tí bụi mình lau để cho cơ thể nó có sức đề kháng là gì. Đấy. Hôm nay lúc đấy là đi tìm ớt đấy. Mẹ làm 3 quả. Mà sao mấy cái đỏ này sao bố mẹ không bỏ cho chim ăn? Nhiều lắm. Những cái này nó nhiều lắm nhưng mà bố lấy vài quả chín này về có làm mắm cho nó có màu. Mà mẹ có phải đâu. Mai nấu này cho cái quả đỏ này vào được, để cho mình dễ nhận biết ấy. Chứ cho quả xanh này mà bố cài vào trong này xong rồi mai bố nấu lên thì nhỡ con ăn vào thì làm sao? Đây ví dụ quả này đây thì con còn nhìn thấy nó màu đỏ đúng không? Mà bố thả cái quả ớt xanh này vào đây thì bố nấu thì thôi không? Thì có mà gắp lên thì có mà héo. Con ăn đầy. Tất nhiên là con ăn đầy chứ mai con đừng kêu. Đó, chỉ có đơn giản vậy thôi các bác. Hy vọng là các bác ở xa có thể trải nghiệm được, hoặc là những các bác nào mà
là kiều bào ta ở quê ở Phú Yên ấy mà đã từng trải nghiệm ăn những cái này rồi cũng sẽ có những cái giây phút nhớ quê. Đấy, nhớ quê, có những cái kỷ niệm về quê hương. Đấy, xin chúc các bác mạnh khỏe. Em chào các bác. Sơn Hòa là có nhiều